Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi hai sư đồ Đan Dương Tử rời đi thì Tầm Mục lập tức ôm tay lão oai oái. Đau chết ta rồi, lão đạo tử keo kiệt, thuốc trị thương cũng không nỡ cho ta một viên. Vết thương do đạo tử Lâm Hiên chém đúng là không phải dạng vừa, nó đau tận xương tủy, làm Tầm Mục lảo đảo suýt ngã. Hắn vội vịn vào tượng đá hình Long Kỳ Lân bên cạnh cổng, ai dè tượng đá này sờ vào lại mềm mềm. Con dị thú Long Kỳ Lân mở mắt, không nói không rằng, lè lưỡi ra liếm một phát vào vết thương trên vai Tầm Mục. Ngay lập tức, Tầm Mục cảm thấy vai mình mát rượi, cơn đau biến mất, nhìn lại thì thấy hơn chục vết kiếm thương đang tự động khép lại. Mắt hắn sáng rỡ, miệng kinh ngạc thốt lên, đây là Long Tiên, dược liệu tốt. Nói rồi, hắn vội đưa bàn tay bị thương ra, Long Kỳ Lân lại liếm thêm phát nữa, máu thịt trên tay Tầm Mục mọc lại với tốc độ mắt thường có thể thấy được, lập tức lành lặn như chưa có gì xảy ra. Thấy bảo vật trước mắt, Mục Tạc liền lươn lẹo, móc bình ngọc ra hứng, sau đó thì con dị thú trước mặt rồi nói: "Sư huynh, thích ăn hạnh chua không? Chua đến rụng răng luôn này." "Không thích à? Mận chua nhá." "Chanh thì sao?" Long Kỳ Lân trợn trắng mắt, không thèm trả lời. Tầm Mục hết cách, đành hỏi thẳng: "Thế ngươi thích ăn gì?" Long Béo bất ngờ mở miệng, giọng tỉnh bơ: "Trên núi có con thạch ngưu, ta tiêu chúng nó từ lâu rồi, ngươi xách nó đến đây được không?" Tầm Mục vỗ ngực cái đét rồi đáp: "Huynh đệ trượng nghĩa, yên tâm, ta mang nó đến ngay." Long Kỳ Lân nghe vậy mừng rỡ, nước bọt trực trào ra nhưng lại hít ngược vào. Tầm Mục thấy thế đành lên núi, quyết tâm lừa được Long Tiên để dùng dần. Cùng lúc đó, trong Thái Học viện, sau khi đạo môn rút lui thì ai nấy đều thở phào, nhưng mọi người đều bàn tán xôn xao. Rốt cuộc là cao thủ nào đã đánh bại đạo tử Lâm Hiên, người này lại còn không chịu lộ mặt. Đang lúc mọi người còn đang tranh cãi, thì dưới chân núi lại có biến, tiếng chuông trong Thái Học viện lại vang lên. Đồng thời, các sĩ tử truyền tai nhau rằng có một lão hòa thượng và một tiểu hòa thượng đến, đang chặn ở trước cổng. Vừa đến, tiểu hòa thượng của Đại Lôi Âm Tự đã quét ngang một loạt cao thủ của Thái Học viện. Hắn tu luyện Như Lai Đại Thừa Kinh, kim cương hộ thể, đấu chiến thắng pháp, sức mạnh vô song, pháp thuật biến hóa khôn lường. Thẩm Vạn Vân vì lúc trước bỏ lỡ màn thử sức với đạo tử, nên lần này liền quyết tâm xuống núi nghênh chiến. Dù đánh rất hay, phá được kim cương hộ thể của đối phương nhưng cuối cùng vẫn bại trận. Dù vậy, chiến tích này cũng đủ khiến hắn được các hoàng tử, công chúa để mắt tới và lôi kéo. Sau khi thua dưới tay Phật tử trong vòng 10 chiêu, Thẩm Vạn Vân thầm nghĩ, không biết Tần sư đệ mà đánh với tên hòa thượng này thì trụ được mấy chiêu. Trong khi cả học viện đang căng như dây đàn thì Tầm Mục đang cùng tiểu hồ ly Linh Nhi đi tìm con thanh lưu ở sau núi. Không tốn quá nhiều thời gian, hồ Linh Nhi đã dẫn hắn đến một vườn rau. Ở đó có một con trâu đen đang đứng bằng hai chân sau, nó tựa lưng vào cột, một tay cầm dao ăn, tay kia phẩy lườn muỗi. Tầm Mục vừa nhìn đã lạnh gáy, con trâu này cao gấp đôi hắn, toàn thân là cơ bắp cuồn cuộn như ngọc, da xanh biếc phản quang, trên cổ còn mọc cả vảy rồng. Đúng lúc này, Thanh Nghiêu phát hiện có người đang nhìn lén, nó quay lại quát: "Kẻ nào nhìn trộm ta?" Dứt lời, thân hình to lớn đã liền lao thẳng đến chỗ Tầm Mục rồi lẩm bẩm nói: "Tiểu tử mặt mày gian xảo, hẳn không phải người tốt." Nghe vậy, Tầm Mục vừa cười làm lành vừa nhẹ giọng nói: "Vị Ngưu huynh này." Hắn còn chưa nói hết thì đã bị Thanh Nghiêu lao vào đấm túi bụi, vừa đánh nó vừa lẩm bẩm nói: "Ai Ngưu huynh ngưu đệ gì với nhà ngươi?" Thấy không ổn, Tầm Mục hét lớn: "Linh Nhi chạy mau!" Rồi co giò bỏ chạy thục mạng, mặt mũi đã sưng vù, bầm dập. Hồ Linh Nhi vừa chạy vừa thắc mắc, sao công tử bình thường đánh đâu thằng đó mà giờ lại bị một con trâu xanh cho ăn hành ngập miệng. Hắn vừa rời đi thì Thanh Ngưu đã lập tức mách lẻo với chủ nhân rằng vừa có một thanh niên dẫn theo một con hồ ly đến gây rối. Quay trở lại với Mục Tặc, tên chảy trâu năm nào giờ đây bị trâu đánh cho ra bã. Hắn quyết định sẽ áp dụng chiêu không đánh được thì hạ độc của dược sư ra. Đang chạy thì vô tình đi qua lều tranh của Đại Tế Ti, thiếu niên tổ sư đang rửa bát. Thấy Tầm Mục mặt mũi bầm tím thì cũng không hỏi mà chỉ nói: "Dưới núi có hai hòa thượng đến chặn cửa." Tầm Mục tỉnh bơ đáp: "Ta biết rồi, Phật tử lợi hại lắm. Mà tổ sư này có phải Thái Học viện của chúng ta yếu lắm không? Sao ngày nào cũng bị người ta đến tận cửa đập thế?" Tổ sư tức đến sôi máu, ông lạnh lùng nhìn hắn rồi lên tiếng: "Ta không nói chuyện đó, ta hỏi sao mọi người đều đi đánh Phật tử mà ngươi lại chạy ra sau núi?" Nghe vậy, Tầm Mục bắt đầu kể khổ: "Ta đi rồi mà, ta vừa đánh với đạo tử xong, bị thương nặng lắm. Hơn nữa, thiếu giáo chủ của người vừa bị một con trâu đánh, người còn không ra mặt giúp, sao ta phải ra mặt giúp Thái Học viện?" Cuộc đối thoại cứ thế trở thành một màn mặc cả hài hước. Tầm Mục nhất quyết không ra tay trừ khi có lợi ích lớn. Hắn còn gợi ý hay là để Thiên Thánh giáo của mình cũng đến chặn cửa Thái Học viện một lần cho đủ bộ ba giáo phái, khiến tổ sư tức tím mặt. Thấy ông giận, Tầm Mục tự tin tuyên bố: "Ta là bá thể, đánh Phật tử hay đạo tử cũng như nhau thôi. Tổ sư và chấp pháp trưởng lão nghe đến bá thể thì ngớ người, họ chưa từng nghe bao giờ, vì thế liền cho rằng đó là kiến thức của mấy lão quái vật ở Tà Lão thôn." Cuối cùng, tổ sư không lay chuyển được Tầm Mục, ông đành đuổi hắn đi. Thế nhưng Tầm Mục đi rồi bất ngờ lại quay lại hỏi: "Tổ sư, hoàng đế có thể đến Thái Học viện giảng pháp không?" Thiếu niên tổ sư tức giận đập bàn quát: "Biến, tiểu tử thúi, ngươi cho rằng trừ ngươi ra, Thái Học viện không thể đánh bại Phật tử sao?" Khi Tầm Mục đi hẳn, ông mới bật cười và thừa nhận thằng nhóc này rất thú vị. Liệu Thái Học viện có lật ngược được tình thế hay không, và Tầm Mục sẽ làm gì tiếp theo với con thanh niêu bá đạo kia?
ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.